Vui Kids. Xin chào các bạn nhỏ, chúng mình cùng học tiếng Anh chủ đề màu sắc nhé. Màu sắc. Color. Color. Màu đỏ. Red. Red. Màu xanh dương. Blue. Blue. Màu vàng. Yellow. Yellow. Màu xanh lá cây. Green. Green. Màu tím. Purple. Purple. Màu cam. Orange. Orange. Màu trắng. White. White. Màu hồng. Pink. Pink. Màu đen. Black. Black. Màu nâu. Brown. Brown. Màu xám. Gray. Gray. Màu bạc. Silver. Silver. Màu xanh lam. Turquoise. Turquoise. Màu đỏ tươi. Bright red. Bright red. Màu be. Beige. Beige. Màu nâu đậm. Dark brown. Dark brown. Màu xanh lá đậm. Dark green. Dark green. Màu xanh dương đậm. Dark blue. Dark blue. Màu nâu nhạt. Light brown. Light brown. Màu xanh lá nhạt. Light green. Light green. Màu vàng nhạt. Sunshine. Sunshine. Màu xanh da trời. Sky blue. Sky blue. Màu xám đậm. Dark gray. Dark gray. Màu xám nhạt. Light gray. Light gray. Màu đỏ nâu. Brick. Brick. Cầu vồng. Rainbow. Rainbow.
Màu đỏ kết hợp màu xanh dương tạo thành màu tím. Red combined with blue creates purple. Màu vàng kết hợp màu xanh dương tạo thành màu xanh lá. Yellow combined with blue creates green. Màu đỏ kết hợp màu vàng tạo thành màu cam. Red combined with yellow creates orange. Màu đỏ kết hợp màu xanh lá tạo thành màu nâu. Red combined with green creates brown. Màu cam kết hợp màu xanh dương tạo thành màu nâu. Orange combined with blue creates brown. Màu đỏ. Red. Màu xanh dương. Blue. Màu vàng. Yellow. Màu xanh lá cây. Green. Màu tím. Purple. Màu cam. Orange. Màu trắng. White. Màu hồng. Pink. Màu đen. Black. Màu nâu. Brown. Màu xám. Gray. Màu bạc. Silver. Màu xanh lam. Turquoise. Màu đỏ tươi. Bright red. Màu be. Beige. Màu nâu đậm. Dark brown. Màu xanh lá cây. Dark green. Màu xanh dương đậm. Dark blue. Màu nâu nhạt. Light brown. Màu xanh lá nhạt. Light green. Màu vàng nhạt. Sunshine. Màu xanh da trời. Sky blue. Màu xám đậm. Dark gray. Màu xám nhạt. Light gray. Thanks for watching.